Đấy ở trong bạn ban đánh một quan kém đánh 70 ấy thàn ha không ai kia mà tinh ốm chả à đánh nhá cu lại thăm siêu nó còn đáng à và tinh tế lệ này cả xe như đây bây giờ tinh ngoan tinh tê chứ này lệ tình tu Đấy ở trong bay mơn một bài đây mơn cu la một thằng thọ tới bàn cây score tới cái mà tinh chán bàn cây score cái tinh chán bạn ban đánh một quan kém đánh 70 ấy thàn ha không ai kia mà tinh ốm chả à đánh nhá cu lại thăm siêu lệ này cả xe như đây bây giờ tinh ngoan tinh tê chứ này lệ tình tu